đi hồ bơi mình bơi nha. Rồi mình bước ra đi. Này bạn Mon đi bơi nha cả nhà. Bên kia là mấy anh chị lớn rồi, bạn Mon bơi chỗ em bé. Từ từ hả, con quen nước á, Mon quen nước qua Mon ấy xuống. Từ từ hả, cho ướt để lạnh nha. Đó, chạy ra đi. Đây là các bạn lớn. Giờ này còn sớm cho nên là vắng nè. Con Mon lần đầu tiên đi bơi. Tại em ơi. Tay bạn Mon nắm chắc thì Mon đập đi, đập chân đi. Nào, bơi vậy đó. Mình có mặc áo phao, mình đâu có chìm đâu. Chân đập đi, chân đập mạnh lên. Đập mạnh lên. Hai chân cho nằm dài ra luôn. Từ từ cho cái chân nằm dài ra là cái mình có nổi lên nè. Không có sao. À. Ngồi xuống đi. Ngồi xuống không có chìm được. Ngồi xuống thử đi. Có cái áo phao đâu có chìm được. Bơi đi. Tay bơi. Bơi đi. Kìa con nắm chân ba đi. Chân đạp luôn, không có chìm đâu. Có ba ẩm rồi. Nhìn ở đây nè. Ôi, ông Mon bơi dữ rồi, hai tay bơi. Hai tay bơi. Hai tay bơi. Ông Mon bơi dữ rồi bạn ơi. Bơi, bơi vòng vòng đây, bơi đi. Ngậm miệng là bớt nha, cự quá cái chuyện uống nước à. Bơi đi. Chân đạp. Chân Mon đạp đi. Đúng rồi đó, đúng rồi đó. Rồi bọc vòng lại. Bọc vòng lại đây đi nào. Bơi đi. Bơi đi. Bơi. Chân bơi. Chừng uống nước. Ở đây ta bận cũng bận. Bận lộn cho. Có cái áo phao không mấy đâu. Bơi, bơi đi nào. Bơi. Bơi đừng có. Chân đạp con, chân đạp nước. Đúng rồi. Đạp nước đó. Ừ, đạp đi. Ừ. Ấy đi đạp đi. Con đừng mới cả. Anh cho con ngồi nghỉ mệt chút. Ừ, rồi, có ngồi được không? Ngồi được không? Có con sao mà. Đi. Rồi lại, bơi là ba liền. Bơi, dịnh vô bơi. Rồi. Ha ha ha.
Nhìn qua đây nào. Thả tạo nha. Tay bơi luôn, hai tay bơi luôn. Thả tạo luôn, thả tạo luôn. Con cứ ngửa ra đi, đâu có sao đâu. Ta chịu rồi. Con thả tay đâu. Chá nắng, nhắm mắt lại, hai tay bơ. Vui không? Ba buông bớt một tay coi được ha. Đó, bơi đi con. Hey.